Đường về quê mẹ. U tôi ngày ấy mỗi mùa xuân. Dặm liễu mây bay sắc trắng ngần. Lại dẫn chúng tôi về nhận họ. Bên miền quê ngoại của hai thân. Thúng cắp bên hông nón đội đầu. Khuyên vàng yếm thấm áo the nâu. Trong u chẳng khác thời con gái. Mắt sáng, môi hồng, má đỏ au. Tôi nhớ đi qua những rặng đề. Những dòng sông trắng lượn ven đê. Cồn xanh bãi tía kề liên tiếp. Người xới cà, ngô rộn bốn bề. Chiều mát đường xa nắng nhạt vàng. Đoàn người về ấp gánh khoai lang. Trời xanh cò trắng bay từng lớp. Xóm chợ lều phơi sát lá bàn. Tà áo nâu in giữa cánh đồng. Gió chiều cuốn bụi bốc sau lưng. Bóng u hay bóng người thôn nữ. Cúi nón mang đi cặp má hồng. Tới đường làng gặp những người quen. Ai cũng khen u nết thảo hiền. Dẫu phải theo chồng thân phận gái. Đường về quê mẹ vẫn không quên. Tác giả Đoàn Văn Cừ, giọng đọc Hoài.